lên để con còn ra biển tắm. Thì đây, nốt 2 kiểu nữa thôi, nào. Thôi, con đi ra tắm biển đây. Ô kia. Con ơi, ôi dồi con sai mẹ đây rồi. Nào chụp cho mẹ mấy kiểu nữa. Đúng 3 kiểu nữa thôi, 3, 2, 2. Thôi mà mẹ à, cả một mùa hè con mới được đi tắm biển ấy. Mà mẹ cứ lừa con đi chụp ảnh thôi. Cho mẹ. Thôi đúng 2 kiểu nữa thôi, nhanh lên. Đây, đứng ở đây. Mẹ ơi, Ôi ơi, sao đây? chân con đau rồi. Ra đi nào, ra cứu. Kéo. Đứng lên, sao? Không ra được á? Cứu. Không được rồi, phải đi tìm cái gì để đẩy nó lên cho mẹ nhá. Mẹ ơi. Hả?